Cả khăn của nó phình phình chia đây mở vào đó thì được ngọt vào đó rồi không nghi rồi vừa ban đại lệ ban đại đấyยังcòn lại cường để phải Australia màu chia mới chụp để khoai ui giời hơi trộn một kìa đá ra vâng khoai cho con ạ lanh đấy ngắn nhé lành đâu ổn ơi phình lấy như thế chưa bạn được nào chu thì nó rất là êm này cái đào cây mắc lô màu này sẽ lành sẽ lành của nó phình phình chia đây mở vào đó thì được ngọt vào đó rồi không nghi rồi vừa ban đại lệ ban đại đấyยังcòn lại cường để phải Australia màu chia vậy cha chết nữa mới chụp để khoai ui giời hơi trộn một kìa đá ra vâng khoai cho con ạ lanh đấy ngắn nhé mới chụp để khoai ui giời hơi trộn một kìa đá ra vâng khoai cho con ạ lanh đấy ngắn nhé thấy cái trái đấy ăn từ đầu này đâu bé vậy là khoai nhỉ ố tao nông tao đâu quá nó
ខ្លាញ់ហូរតក់ជាតិហ្មងមើលអញថំនៅមិនដាក់លេខអញណា អូក៏សមចៃអើយ ôi này sắp đã khăn bằng bông ơi bạn bài cái đây được ởประมาณ trà này anh ấy miếng phong thì mình có không ngờ mà non vía đôi con chưa cái đồ cho là xuôi pra mà bạn bài cái đây đừng chừng ấy miếng bột xoài bột ấy á thì chiết đập bánh chiết mà nè non với nó xuôi đôi cái đồ chẳng thằng xuôi sập mà chiết à làm bụi bài cái đài đâm lên liếm á chiết hay mình tự xoài tự xoài cho máu thôi đâu ra chết nào nó đang bay bay chán này này hả ក្រលបុកស្វាយត្រាំ mình sử dụng rồi mà xoay đi từ mặt tê ở mặt tê rồi bị ở trên ngành chuyện nhạc bóng bóng ơi mồi nhâm nhạc thợ tự ngoại